Cái này là bị 4 ngày. Chứ còn những lần trước thì mà bị thì nó sẽ kéo dài bao lâu? Chừng ngày là 3 ngày uống thuốc hết. Thuốc gì? Anh có biết là thuốc gì? Anh bác sĩ cho thuốc hay là ra tiệm người ta chỉ ra mà thu mua là hết. Thế còn lần này là kéo dài 4 ngày. Rồi, ok. Làm cho anh khó chịu lắm không? Đêm qua ông ngủ được không? Những cái đêm có ngủ được không? Không có đêm nào ngủ được. Không đêm nào ngủ được. Ok nhá. Thế nhá, chúng tôi sẽ làm cái biện pháp nghĩa là phong bế cái thần kinh dưới hướng dẫn của máy siêu âm. Và cái thần kinh nó chi phối với cái chuyện nấc này. Hy vọng rằng nó sẽ phá vỡ cái phản xạ đấy, làm cho cái hiện tượng nấc của anh nó giảm, và hy vọng rằng nó sẽ hết, nhưng mà cũng không dám chắc nhé. Ok.